Ngày hôm nay chuyến hành trình sẽ đưa chúng ta đến với Singapore, đảo quốc sư tử, một trong những nơi sạch sẽ, hiện đại và kỷ luật nhất trên hành tinh. Nếu bạn từng nghe ai đó nói Singapore là thành phố trong mơ thì không sai. Nhưng bạn có biết được không, ở đây có một luật lệ nghe qua thì hơi kỳ cục, cấm ăn kẹo cao su. Đúng vậy, cái thứ kẹo ngọt ngào mà chúng ta nhai cho vui miệng, nhai để hơi thở thơm tho hay đơn giản nhai để giết thời gian lại bị cấm ở Singapore. Nếu bị bắt quả tang nhai kẹo ở nơi công cộng mà không có lý do chính đáng, hoặc tệ hơn là nhập lậu kẹo vào đây, bạn có thể bị phạt một số tiền rất lớn hoặc thậm chí là đối mặt với án tù. Nếu đến Singapore, giả sử bạn vừa bước ra từ sân bay Changi, một trong những sân bay đẹp nhất thế giới với những khu vườn ở trong nhà, với một thác nước mà ai cũng muốn check-in. Sau đó, bạn dạo bước ở trên đường, ngắm những tòa nhà chọc trời sáng bóng, những hàng cây xanh mướt được cắt tỉa gọn gàng như tranh vẽ. Bạn sẽ thấy đường phố sạch đến mức người ta tưởng như có thể soi gương dưới vỉa hè, không một mẩu rác, không một vết bẩn. Rồi bạn chợt nhớ ra, lâu rồi chưa làm miếng kẹo cao su nào, hãy mở túi lấy một viên nhai cho vui. Nhưng mà khoan đã, nếu bạn nhổ bã kẹo cao su xuống đường hoặc bị phát hiện mang kẹo vào nước này mà không có giấy phép, bạn đang gặp rắc rối to. Có một câu chuyện thực sự đã xảy ra vào năm 1992, ngay khi lệnh cấm kẹo cao su vừa được ban hành. Một du khách người Mỹ, chắc là lần đầu tiên đến với Singapore, đã vô tư nhai kẹo trên tàu MRT, hệ thống tàu điện ngầm nổi tiếng của nước này. Anh ta nhai xong, nhổ bã kẹo xuống sàn tàu theo thói quen. Ngay lập tức nhân viên an ninh xuất hiện, đưa anh ta ra khỏi tàu, phạt 500 đô la Singapore, khoảng 8 triệu đồng thời bấy giờ, và yêu cầu xin lỗi công khai. Anh chàng này còn đang ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra, thì vẫn chỉ biết lý nhí mà thôi. Tôi chỉ nhai kẹo thôi mà. Nhưng ở Singapore, chỉ nhai kẹo không đơn giản là như vậy. Để hiểu được lý do, chúng ta phải quay ngược thời gian về những ngày đầu của Singapore. Vào đầu thế kỷ 19, nơi đây chẳng khác gì ngoài một làng chài nhỏ bé, lầy lội, đầy muỗi và bệnh tật. Dân chúng sống chen chúc trong những túp lều tồi tàn, nước thải lênh láng, rác rưởi ngập đường. Đầu thế kỷ 19, Sir Stamford, một quan chức Anh, đặt chân đến và thấy tiềm năng của hòn đảo này. Ông biến nó trở thành thuộc địa của Anh, một cảng giao thương chiến lược giữa Đông và Tây. Nhưng lúc đó, Singapore vẫn chỉ là một điểm dừng chân, chưa phải là thiên đường như bây giờ. Đến năm 1965, khi Singapore tách khỏi Malaysia và trở thành một quốc gia độc lập, mọi thứ mới thực sự thay đổi. Thời điểm ấy, đất nước này như một đứa trẻ mồ côi giữa Đông Nam Á, không tài nguyên thiên nhiên, không đất đai rộng lớn. Dân số thì đông đúc so với diện tích nhỏ bé của họ, và đa phần sống trong cảnh nghèo đói. Những khu ổ chuột mọc lên như nấm, vệ sinh tồi tệ, nước sạch là thứ xa xỉ. Nhưng chính trong hoàn cảnh ấy, một người đàn ông đã đứng lên và vẽ ra tương lai cho Singapore. Lý Quang Diệu, vị thủ tướng đầu tiên, người được cả thế giới biết đến như kiến trúc sư trưởng của Singapore. Ông ta có một tầm nhìn rõ ràng, biến Singapore từ một vùng đầm lầy trở thành một thành phố sạch sẽ, hiện đại và giàu có để thu hút đầu tư nước ngoài. Ông ta từng nói là chúng ta không có dầu mỏ, không có vàng, nhưng chúng ta có con người. Và nếu con người biết kỷ luật thì chúng ta sẽ thắng. Với Lý Quang Diệu, sự sạch sẽ không chỉ là vấn đề vệ sinh mà còn là nền tảng để xây dựng một xã hội văn minh. Ông ta bắt đầu một chiến dịch dọn dẹp rác, xây dựng cơ sở hạ tầng, trồng cây xanh khắp thành phố và quan trọng nhất, ban hành những luật lệ nghiêm ngặt để thay đổi thói quen của người dân. Không được xả rác, không được khạc nhổ, không được hút thuốc bừa bãi, ai vi phạm là bị phạt ngay lập tức. Nhưng kẹo cao su thì liên quan gì đến chuyện này? Đến những năm 1980, Singapore đã có những bước tiến thần kỳ. Từ một làng chèo nghèo nàn, nó trở thành một thành phố với những con đường thẳng tắp, những khu nhà cao tầng mọc lên và đời sống người dân được cải thiện rõ rệt. Năm 1987, hệ thống tàu điện ngầm Singapore ra đời, một niềm tự hào lớn của họ. Đây không chỉ là phương tiện giao thông mà còn là biểu tượng của sự hiện đại, hiệu quả và trật tự. Tàu chạy đúng giờ đến từng giây, sạch sẽ đến mức bạn có thể ngồi bệt xuống sàn mà không sợ bẩn. Nhưng rồi một kẻ thù nhỏ bé xuất hiện và đã làm đảo lộn tất cả. Nó chính là bã kẹo cao su. Hồi đó nhai kẹo cao su là thói quen phổ biến ở Singapore, giống như nhiều nước khác. Người ta nhai để xả stress, nhai để hơi thở thơm tho, hay đơn giản là để có một thứ gì đó ngậm trong miệng trong khi chờ xe buýt. Nhưng vấn đề là sau khi nhai xong, không phải ai cũng bỏ bã kẹo vào thùng rác. Họ nhổ bừa bãi ở trên vỉa hè, trong công viên, dưới cây công cộng và đặc biệt nhất, tệ nhất là trên tàu điện ngầm. Bã kẹo có thể dính vào ghế thì đôi khi cố còn lau được, nhưng nếu nó dính vào cửa tàu thì sao? Năm 1989, một sự cố nghiêm trọng đã xảy ra. Cửa tàu điện ngầm bị kẹt vì bã kẹo cao su dính vào và nó lại dính vào khu vực cảm biến. Hệ thống tê liệt hàng giờ,
Hàng ngàn người bị trễ giờ đi làm, giao thông hỗn loạn, chính phủ đã phải chi cả chục ngàn đô la để sửa chữa, và đó mới chỉ là lần đầu tiên. Chưa hết, bã kẹo cao su còn xuất hiện khắp nơi. Trong thang máy người ta nhấn nút mà không được vì kẹo dính chặt vào bảng điều khiển. Trên đường phố, bã kẹo đen xì bám đầy vỉa hè, làm mất đi vẻ đẹp, mỹ quan của Singapore. Dọn dẹp chúng không hề dễ, phải dùng hóa chất đặc biệt, tốn hàng triệu đô la mỗi năm. Nhưng người dân thì cứ vô tư nhai, lại nhổ. Với Lý Quang Diệu và đội ngũ của ông ta, đây không chỉ là chuyện vệ sinh mà là vấn đề hình ảnh của quốc gia. Một đất nước muốn trở thành trung tâm tài chính toàn cầu, muốn mời gọi những tập đoàn lớn trên thế giới đặt trụ sở, không thể để bã kẹo cao su phá hoại mọi thứ như vậy được. Thế là năm 1992, Singapore đưa ra một quyết định táo bạo cấm kẹo cao su hoàn toàn, không được bán, không được nhập khẩu, không được nhai, trừ trường hợp đặc biệt. Trường hợp đặc biệt ở đây là dùng cho mục đích y tế, ví dụ như nhai kẹo để cai thuốc lá, nhưng phải có đơn của bác sĩ. Lệnh cấm này nằm trong đạo luật kiểm soát hàng hóa sản xuất và được thực thi với sự nghiêm khắc mà chỉ Singapore mới có, chỉ Singapore mới làm được. Cửa hàng nào còn bán kẹo cao su sẽ bị tịch thu hàng và phạt tiền. Ai nhập lậu kẹo thì bị đi tù. Thậm chí nhai kẹo ở nơi công cộng mà bị phát hiện cũng có thể bị phạt. Chỉ trong năm đầu tiên lệnh cấm được ban hành, chính phủ đã tịch thu hàng chục ngàn gói kẹo cao su, và đó là những gói kẹo cao su được nhập khẩu. Hàng trăm người bị phạt vì vi phạm. Người dân Singapore lúc đầu cũng hơi bất ngờ, thậm chí phản đối, nhưng dần dần họ hiểu rằng đây là một phần trong chiến lược lớn hơn, giữ cho Singapore sạch sẽ, trật tự và đáng tin cậy trong mắt thế giới. Để thực thi luật pháp của mình một cách nghiêm minh, trước hết Singapore đánh vào túi tiền. Nếu bạn từng nghe ai đó gọi Singapore là thành phố phạt tiền thì không hẳn là nói đùa. Ở đây mọi thứ đều có quy tắc và vi phạm là phạt không khoan nhượng. Xả rác ư? Phạt 1.000 đô Singapore lần đầu. Lần thứ hai thì vừa phạt tiền vừa phải lao động công ích. Mặc một chiếc áo phản quang ghi chữ tôi xả rác và đi quét giữa đường phố. Vẽ bậy lên tường sẽ bị phạt roi công khai. Một hình phạt nghe hơi cổ nhưng vẫn tồn tại đến giờ, từng khiến thế giới xôn xao khi một thanh niên người Mỹ bị phạt roi vào năm 1994 vì tội vẽ graffiti không đúng chỗ. Còn với kẹo cao su, ngoài phạt tiền và tù, nếu bạn nhập lậu một lượng lớn, hậu quả còn nặng hơn, có thể bị tịch thu tài sản hoặc trục xuất nếu là người nước ngoài. Nhưng người dân Singapore, họ vẫn sống với kỷ luật này, họ không sống trong sợ hãi. Với họ, những luật lệ này đã trở thành một phần của cuộc sống, một cách để giữ gìn đất nước mà họ tự hào. Quan trọng là đường phố sạch và tàu thì cứ chạy đúng giờ. Thực ra, lệnh cấm kẹo cao su không chỉ để giữ sạch đường phố, nó còn mang đến một thông điệp mạnh mẽ hơn. Ở Singapore không có chỗ cho sự cầu thả. Từ những thứ nhỏ nhất như nhai kẹo, chính phủ muốn rèn người dân vào một lối sống kỷ luật, có trách nhiệm với cộng đồng. Và tư duy đó đã giúp Singapore từ một làng chài nghèo khó trở thành một trong những nước giàu nhất thế giới chỉ trong vài thập kỷ. Dù vậy, người dân Singapore rất thân thiện với khách du lịch. Nếu bạn vô tình mang kẹo vào và bị phát hiện, thường thì hải quan chỉ tịch thu và nhắc nhở, miễn là bạn không cố tình vi phạm. Nhưng để tránh mất tiền oan, tốt nhất hãy kiểm tra túi xách trước khi lên máy bay. Điều thú vị nữa là lệnh cấm kẹo cao su cũng không cứng nhắc mãi mãi. Đến năm 2004, Singapore ký hiệp định thương mại tự do với Mỹ, một bước ngoặt lớn trong quan hệ kinh tế. Mỹ là nơi có những công ty kẹo khổng lồ và họ đã gây áp lực để Singapore nới lỏng lệnh cấm. Họ lập luận rằng kẹo cao su không phải lúc nào cũng xấu, nhất là loại dùng trong y tế như kẹo giúp giảm căng thẳng, kẹo cải thiện sức khỏe răng miệng hay kẹo hỗ trợ cai thuốc lá. Sau nhiều cuộc đàm phán căng thẳng, chính phủ Singapore đồng ý một chút, cho phép nhập khẩu kẹo cao su y tế, nhưng với điều kiện phải có đơn của bác sĩ hoặc nha sĩ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt từ Singapore.